chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 138, sau khi Diệp Khuynh Tiên đi tới Thiên Nhân Tộc, nàng đã liền đại náo một trận, sau đó cứu Thạch Hạo rời đi khỏi nơi này. Thời gian qua đi, sau khi Thạch Hạo từ trong thông đạo đi ra, anh ấy rơi xuống một nơi hoang vắng, nơi đó gió lạnh thấu xương. Nhìn về phía trước, Thạch Hạo suy tư, anh ấy bất giác nói: Ma Quỷ Viên, Minh Thổ, Thiên Quốc ta sẽ đến từng nơi viết nên khúc ca bằng máu và lửa. Dứt lời, Thạch Hạo cũng liền sử dụng xúc địa thành thốn, tạo thành địa vũng xoáy và tiến về phía trước. Trên đường đi, Thạch Hạo vô tình bắt gặp hai đạo sát thủ đang giao chiến và đuổi bắt nhau. Nhìn qua, bọn họ đều là cao thủ thực lực kinh người. Dường như đám người kia tranh nhau một thứ gọi là lửa hỗn độn, một thứ vô cùng quý giá. Nếu như có thứ này, ngay cả Thạch Hạo, anh ấy muốn đột phá thần hỏa cảnh cũng dễ dàng hơn. Nghĩ tới đây, Thạch Hạo dừng lại. Ngay sau đó, khi cuộc chiến kia kết thúc, anh ấy liền tới gần một tên bị thương và dùng bí pháp chiếu lên hắn ta để soi toàn bộ thông tin mà mình cần. Biết được nơi đây là vùng đất tranh đấu cực kỳ nguy hiểm, thế nhưng lại cực tốt cho việc tu hành. Bởi vậy, Thạch Hạo đã quyết định ở lại đây. Hai cánh khẽ động, anh ấy liền tiến về phía trước. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi, anh ấy đã tới được Phù Phong Thành. Rất nhanh, Thạch Hạo đã liền đi vào bên trong. Dạo qua nơi này một lượt, Thạch Hạo đã bắt gặp rất nhiều người buôn bán hai bên đường. Thế nhưng, nơi đây chẳng hề yên ổn, chỉ toàn thấy tràng cảnh hỗn loạn. Chứng kiến cảnh tượng đó, ánh mắt Thạch Hạo càng thêm nghiêm trọng. Đang đi, Thạch Hạo nhìn thấy ở phía trước đột nhiên xuất hiện sấm sét đùng đùng. Sau đó, có hai bóng người của Học viện Thần Nhai đi tới. Vừa tiến vào cổng thành, hai người đã liền được một ông lão mặc trường bào màu vàng phát cho một quyển trục. Thấy vậy, hai tên kia cũng liền nhận lấy. Sau đó từ phía xa, một nữ tử tên Thanh Y mang trên tay một quyển trục cũng liền tiến về phía ông lão áo vàng. Nhìn thấy vị nữ nhân có gương mặt kiểu diện kia, Thạch Hạo cảm thấy kinh ngạc vô cùng. Nhìn nàng, anh ấy có một chút cảm giác quen thuộc. Bất chợt, một hình ảnh thơ mộng của hai người đột nhiên hiện lên trong tâm trí Thạch Hạo. Lúc này, trên chiếc thuyền nhỏ, thời gian như chậm lại, anh ấy cùng cô gái kia nhìn nhau không chớp mắt. Cứ thế, khung cảnh hoàn mỹ kia trôi qua từng phút từng giây. Và sau một hồi chìm đắm trong ánh mắt của nữ nhân kia, Thạch Hạo cũng tỉnh táo lại, dùng trùng đồng quan sát. Trong chớp mắt, Thạch Hạo liền nhìn ra được chân thân của Thanh Y kia chính là Nguyệt Thiền Tiên Tử. Nhanh chóng trở lại thực tại, Thạch Hạo vẫn chăm chú nhìn về phía trước. Còn cô gái kia nhìn hai vị vừa tới, thanh âm vang lên nói: Từ Tiêu huynh, Tiểu Địch tỷ, tha lỗi cho ta chậm trễ nghênh đón. Đây chính là Thanh Y muội muội của Học viện Tiên Thiên đúng không? Nghe vậy, Thạch Hạo vô cùng kinh ngạc, Thanh Y kia không ngờ lại chính là thứ thân của Nguyệt Thiền, người đã cùng mình động phòng. Nghĩ tới đây, ánh mắt Thạch Hạo trở nên sáng ngời, còn ba người kia, bọn họ cũng nhanh chóng cùng nhau tiến vào một tòa phủ đệ. Còn Thạch Hạo nhìn theo những bóng người vừa rời đi, anh ấy đứng đó một hồi, nghe ngóng một chút thông tin, sau đó cũng liền rời đi. Thời gian trôi qua, hình bóng Thạch Hạo với đôi cánh sau lưng rất nhanh đã xuất hiện, dường như anh ấy đang tìm kiếm thứ gì đó. Và sau một hồi tìm kiếm, Thạch Hạo phát hiện có vẻ nơi đây xuất hiện lửa hỗn độn, bởi vậy anh ấy liền phóng tới nơi đó. Ở phía dưới, Thanh Y cảm ứng được vệt sáng lóe lên trên bầu trời, đang cấp tốc lao tới nơi lửa hỗn độn tọa lạc, nàng giật mình liền xoay người lại. Còn Thạch Hạo như ngôi sao sáng, anh ấy rất nhanh đã tới được một cái cung điện tỏa ra ánh sáng màu tím vô cùng hùng vĩ ở phía dưới. Chậm rãi quan sát, Thạch Hạo thấy được bên trong luồng ánh sáng màu tím kia chính là 9 khối xương rồng. 9 khối xương này dường như đang bao quanh một vật gì đó. Nhìn thật kỹ, Thạch Hạo mới phát hiện đó chính là một cái quan tài bằng đồng. Lúc này, khi hỗn độn không ngừng tỏa ra, làm nơi đây trở nên vô cùng kỳ ảo. Còn Thạch Hạo rất nhanh, anh ấy đã tiến vào bên trong. Nhìn thấy những thứ bên trong kia, Thạch Hạo lại một lần nữa kinh hãi khi phát hiện bên trong chiếc quan tài kia còn một cái quan tài nhỏ nữa. Không chỉ vậy, bên trong quan tài đồng kia còn xuất hiện những tiếng động nhỏ. Sau một hồi, bất chợt một luồng ánh sáng xanh lóe lên. Ngay lập tức quay đầu lại, Thạch Hạo liền nhìn thấy một ngọn lửa màu xanh ở trước mắt. Chưa hết, sau ngọn lửa đó, từ trong quan tài kia lại một ngọn lửa nữa xuất hiện. Lúc này, giữa hư không, từng khe nước hiện ra, công kích đã liền phóng thẳng xuống dưới. Thấy vậy, hai cánh sau lưng khẽ động, Thạch Hạo đã liền tránh né, tránh thoát khỏi công kích đánh tới người mình. Đến đây thì hết tập 139 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.